Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh Bếp Mẹ Hồng nha. Hôm nay mình sẽ giới thiệu một món ăn đặc sản đến từ xứ Nậu Bình Định quê mình. Đó chính là món bánh canh chả cá. Nguyên liệu gồm có 500g chả cá chiên, 500g xương heo để mình nấu cho ngọt nước hơn nha mấy bạn, 500g bánh canh bột gạo, hoặc là các bạn có thể thay thế bằng bột mì vẫn được ha, trứng cút, một củ cải trắng, một củ cà rốt. Tiếp theo là 200g nấm rơm, hành ngò, lá hẹ, chanh, ớt, giá và hành tím để lát nữa mình phi ha. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu nha các bạn. Đầu tiên chúng ta cắt chả cá miếng vừa ăn, tầm khoảng 5 đến 10mm. Nhưng mà các bạn có thể cắt dày hơn tùy theo khẩu vị của các bạn ha. Khi mà mình cắt, nhìn miếng chả cá rất là dai và thơm. Đây là món đặc sản Bình Định do chính những người ngư dân đánh bắt cá và chế biến rất là tươi và ngon. Nếu các bạn muốn thưởng thức món chả cá Bình Định này thì các bạn hãy liên lạc với mình nha. Sau khi cắt chả cá xong rồi, mình sẽ trụng thịt qua nước sôi nha các bạn. Thịt mình đã rửa sạch với nước muối rồi, nhưng mình vẫn trụng lại với nước sôi một lần nữa để thịt sạch và thơm hơn. Mình có thể cho thêm một muỗng muối và một củ hành đập nhuyễn để mà khử cái mùi tanh của thịt ha. Các bạn nhớ lật qua lật lại cho thịt nó ra hết chất dơ nha các bạn. Sau đó mình sẽ vớt thịt ra dĩa và bắt đầu luộc trứng cút. Trong lúc mình chờ luộc trứng thì mình sẽ nấu nước dùng nha các bạn. Chúng ta chuẩn bị 2 lít nước sôi rồi chúng ta bỏ xương vào nha các bạn. Tiếp sau đó mình sẽ bỏ củ cải trắng vô. Mục đích bỏ củ cải trắng này là để dùng cho nước lèo nó ngọt hơn và trong hơn ha. Và sau đó mình sẽ cho củ cà rốt vào. Trong quá trình mình nấu bọt nó thường nổi lên thì các bạn nhớ vớt ra để mà cho cái nồi nước lèo của chúng ta sẽ trong hơn và thơm hơn ha. Kế tiếp chúng ta sẽ cho nấm rơm vào. Và chúng ta bắt đầu nêm nếm nha các bạn. 2 muỗng cà phê muối, 2 muỗng cà phê hạt nêm, 2 muỗng cà phê đường phèn. Cái đường phèn này sẽ làm cho nước dùng mình ngọt thanh hơn nha các bạn. Và 1 muỗng canh nước mắm. Các bạn cũng thường xuyên vớt bọt cho nồi nước lèo của mình trong và đẹp hơn nha. Mình sẽ hầm nồi nước lèo này tầm khoảng 10 phút nha các bạn. Trong lúc chờ đợi thì mình vớt trứng cút ra và bắt đầu phi hành. Bạn cho một ít dầu vào chảo rồi đổ hành tím vào nha. Các bạn đảo hành tím liên tục cho nó đều và nhớ là để lửa vừa thôi nha các bạn, cho hành phi của mình đỡ cháy nha. Đó, các bạn nhìn cái màu hành phi của mình nè, nó rất là vàng và thơm đó các bạn. Sau khi mà phi xong rồi thì chúng ta sẽ vớt ra chén ha. Chúng ta sẽ quay trở lại với nồi nước lèo nha các bạn. Nước đã sôi nhiều rồi thì chúng ta sẽ cho bánh canh vào ha. Và chúng ta khuấy đều cho bánh canh chín nha các bạn. Tiếp đó mình sẽ cho chả cá vào. Và các bạn lưu ý là chả cá của mình đã chín rồi cho nên mình cũng không cần sơ chế gì thêm nữa. Và chúng ta sẽ đảo đều tất cả các nguyên liệu với nhau nha các bạn, để cho nó chín đều với nhau á. Mình sẽ vớt sợi bánh canh ra xem thử nó chín chưa nha các bạn. Các bạn nhìn nè, sợi bánh canh rất là dai. Và các bạn nhớ lưu ý là sợi bánh canh này nấu khoảng dao động từ 5 đến 7 phút thôi ha, để tránh trường hợp là nấu lâu thì sợi bánh canh sẽ bị nát và không ngon nha các bạn. Mình sẽ nêm lại nồi bánh canh xem có vừa ăn không nha. Ngon quá các bạn ơi. Mình nêm như là mình thấy vừa ăn với nhà mình rồi đó. Mà nếu các bạn thấy mà nhạt hơn thì các bạn có thể cho thêm một xíu nước mắm nữa, tùy theo khẩu vị của các bạn nha. Bánh canh của mình chín rồi, giờ mình chuẩn bị múc ra tô nha. Các bạn nhìn thấy không, sợi bánh canh mình múc ra tô rất là dai luôn á. Mình sẽ cho một ít chả cá vào, xương, trứng cút, ít cà rốt, nấm, củ cải trắng. Nước lèo của mình rất là trong nha mấy bạn. Một ít lá hẹ, hành lá, một chút ớt xay, hành phi, rắc một ít tiêu và cho một ít chanh vào nha. Mình trộn đều lên và thưởng thức thôi. Chúc các bạn vào bếp và thực hiện món bánh canh chả cá này thành công nha.